Xin chào các bạn. Thì bài học hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu về phase thứ 5 của Amazon ha. Nó sẽ liên quan tới cái phần Infrastructure as Code. Thì ở đây mình sẽ sử dụng Terraform ha. Thì với Terraform chúng ta có thể build được cái hạ tầng Amazon bằng câu lệnh command line ha. Thì nó sẽ giúp chúng ta tự động hóa được sau này. Đó. Thì bạn nào đã theo dõi cái bài Rockbox trước đây thì mình đã cũng sử dụng cái Terraform để tự build ra cái infrastructure bằng những cái template của máy ảo VM ha. Thì ở đây Terraform nó còn support những cái cloud như Amazon hoặc là Azure hoặc là Google. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cách sử dụng Terraform cho các dịch vụ của Amazon ha. Rồi, ok, cái mục tiêu của cái phase thứ 5 này là chúng ta sẽ tạo được VPC, Public Private Subnet, Internet Gateway, Net Gateway, Security Group, EC2 hoặc là ECS ha, đó, hoặc là Load Balancer, quản lý các state. Rồi, chúng ta sẽ cùng chia ra những cái mục nhỏ. Đó, cái mục đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về basic, sau đó chúng ta sẽ tìm hiểu về cái state, và tìm hiểu về biến boot, rồi sau đó tìm hiểu về module, rồi sau đó chúng ta sẽ build một cái hạ tầng Amazon AWS full infrastructure. Đó, rồi chúng ta sẽ tìm hiểu về ECS version, review, ok ha. Rồi chúng ta sẽ bước vô cái Terraform basic. Thì Terraform nó sẽ là gì ha? Thì đây Terraform là một cái công cụ của HashiCorp. Nó sẽ tự động nó tạo cho mình cái infrastructure ở trên AWS. Ví dụ mình muốn tạo ra một cái VPC, tạo ra một cái subnet, mình muốn tạo ra EC2, đó, ví dụ vậy ha, hoặc là S3 gì đó, cái dịch vụ của Amazon. Thì ngoài cái cách là mình dùng console qua giao diện web, thì chúng ta có thể sử dụng cái Amazon command line, đó, nó cũng được ha. Như vậy thì tại sao mình lại phải cần có cái Terraform nếu như bên cạnh đó nó đã có cái command line của Amazon rồi. Đó, thì đây có một cái bảng so sánh để chúng ta biết được là ưu nhược điểm ha. Đó, thì mình nói riêng cho Terraform thôi. Thì nếu mình dùng Terraform đó, thì mình có thể quản lý được những cái version của nó ha. Mình có thể rollback lại. Đó. Nói chung là nó sẽ giống như là nó có một cái kịch bản, đó, nên nó sẽ giúp mình tốt hơn trong vấn đề mà mình quản trị nó ha. Đó. Thì mình nói cái điểm chính thôi, các bạn có thể dựa vô cái bảng này để mình so sánh được sự khác nhau. Đó. Thì Terraform sau này mình có thể kết hợp với lại GitHub ha, đó, để mình làm tốt hơn nữa. Đó. Đó, thì Terraform ngoài support Amazon thì nó còn support Azure, đó, Google Cloud ha. Đó. Rồi, ok. Vậy thì mình sẽ tiến hành mình cài cái Terraform vô con Ubuntu của mình ha. Thì mình sẽ sử dụng cái máy này. Máy này trước đây là mình các bạn lắp trước mình đã cài cái AWS command line rồi ha. Đó. Thì mình sẽ tiếp tục mình cài cái Terraform lên chính cái máy này luôn ha. Đó, để mình thực hành xuyên suốt các bài lab. Rồi, các bạn có thể sử dụng những câu lệnh này để cài cái Terraform ha. Đó. Sau khi cài xong thì mình có thể kiểm tra cái version hiện có. Như mình là mình đã cài rồi nè. Bây giờ mình kiểm tra. Đấy, hiện tại cái version của Terraform mình là 1.15 ha. Đó. Mình đã cài rồi. Đó. Rồi, phần AWS command line thì các bài lab trước mình cũng đã cài và mình đã configure ban đầu, nhập các access key đó vô rồi ha, coi như là mình đã có nguyên cả bộ. Đó, mình cũng đã tạo cái role quyền admin access luôn ha. Cái này là
những cái này ở bài lab trước mình đã làm rồi, thì đây mình sẽ không làm lại nữa. Mình sẽ cắt ngắn thời gian để mình vô trực tiếp cái Terraform luôn ha. Rồi, bây giờ mình sẽ tìm hiểu cái workflow của Terraform. Đó. Rồi. Đó. Bây giờ cái cấu trúc, cái thư mục chứa các những cái file của Terraform thì nó sẽ có những cái file như là provider, file main, file variable, đó, file terraform.va, file output. Đó. Thì mình sẽ từ từ mình sẽ tìm hiểu ý nghĩa, tác dụng của từng file nó sẽ dùng để làm cái gì ha. Đó. Và những câu lệnh của Terraform, như chúng ta có những câu lệnh như là Terraform plan, Terraform apply, Terraform destroy, ý nghĩa làm gì. Đó. Rồi, tại sao dân DevOps thì ưu tiên sử dụng Terraform ha? Đó, toàn bộ hạ tầng nằm trong code và mình có thể control được cái version, mình có thể mình rollback lại. Đó. Mình có thể kết hợp với GitHub để mình tạo những cái pull request ha, để các lead có thể review trước khi mình mở chính thức ha. Đó. Đó, nó sẽ giúp mình dễ audit, giảm sai sót. Đó. Rồi, thì ngoài cái Terraform mình vẫn có thể sử dụng command line cho những cái gì đó nhỏ nhỏ bên cạnh đó ha. Ví dụ mình muốn kiểm tra nhanh cái gì đó, hoặc là mình muốn debug cái gì đó, mình có thể sử dụng câu lệnh của Amazon. Đó. Nói chung là mình sẽ có thể sử dụng song song hai cái, tùy mục đích. Rồi, để coi còn gì có thể nói thêm ở trong này cho các bạn hiểu ha. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo thử một cái file, một cái folder trước ha. Đó. Folder là giống như là với project thôi. Ví dụ mình có một project về dev, về cái gì đó, thì mình có thể tạo cái folder dev, folder gì đó ha, tưởng như là cái dự án mình. Thì đây ví dụ mình tạo một cái folder tên là lab này đi ha. Rồi mình sẽ tạo một cái file provider tf, đó, có nội dung như thế này. Đó. Rồi mình lệnh edit và validate, rồi xem có gì xảy ra ha. Rồi ok. Rồi, mình tạo folder và mình cd vô đó. Mình đang ở trong cái home folder của root và tạo một cái folder tên là Terraform AWS Lab ha. Giờ mình cd vô đó rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái file. Đó. Đó, có nội dung là tên file là provider, có nội dung là require những cái version cho Terraform ha. Và mình sẽ sử dụng cái provider là AWS. Ví dụ mình xài Azure thì ở đây mình sẽ khai báo khác đi ha, của Azure. Ở đây mình xài AWS, mình khai báo đây. Và mình require cái version là sử dụng từ 1.5 trở lên ha. Đó. Để ví dụ như là những cái bạn khác cùng đóng góp vô trong cái dự án này, các bạn đó cũng phải cài cái version trên 1.5. Đó. Còn dưới 1.5 là nó không phù hợp. Đó. Rồi ok, mình sẽ copy cái file này ha. Mình sẽ qua ChatGPT kêu nó format lại ha. Rồi cho cứu. Rồi. Rồi, mình sẽ copy. Rồi, ở đây hiện tại là cái thư mục này là đang rỗng ha, chưa có gì hết. Bây giờ mình sẽ tạo ra các file provider. Đó. Đó. Đó, lúc này là nó chỉ chứa một cái file duy nhất là provider.tf thôi ha. Rồi, tiếp theo mình sẽ chạy cái init. Đó. Thì nó giống như là mình chạy cái init gì đó để nó tạo ra những cái init ban đầu, những cái cấu hình ban đầu, nó tạo ra những cái folder ẩn chứa những cái config. Đó, ví dụ đây mình chạy nó đang install cái HashiCorp hay vậy ha. Rồi mình lại chút xíu. Rồi ok,
Đó, nó sẽ tạo ra cái thư mục ẩn ha, Terraform nó chứa cái config ban đầu trong đó, giống như mình chạy git thì nó cũng có một cái file ẩn, cái thư mục ẩn vậy đó. Đó, ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ chạy lên VDES coi nó có lỗi gì không. Rồi, nó báo success là ok ha. Rồi, mình sẽ kiểm tra coi nó trả về cái account ID không ha. Nhưng mà nó trả về coi như là chính xác. Đó, nó trả về. Ok. Rồi, như lúc nãy mình có nói thì nó có 3 lệnh quan trọng là lệnh land, apply và deploy ha. Đó, land là gì? Là mình xem coi nó có thay đổi gì không. Đó. Rồi, lệnh apply là sau khi có land rồi thì mình sẽ apply, thì nó sẽ apply những cái thay đổi trong cái land đó. Rồi deploy nghĩa là mình xóa cái tài nguyên đi. Đó. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ qua cái kế tiếp ha. Đó. Nội dung kế tiếp là liên quan tới state file và remote state để hiểu nó là gì. Đó. Thì mình cứ vô trực tiếp cái bài lab mình làm tới đâu giải thích tới đó thì sẽ giúp các bạn dễ hiểu hơn, tại vì mình nói lý thuyết suông trước ha. Đó. Rồi mình cứ làm lab đi. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái folder mới. Đó. Rồi mình đã cd qua cái folder mới này rồi ha. Cái folder này là đoạn rỗng. Ok, clear đi, trống nè. Rồi mình sẽ tạo một cái provider. Đó. Cũng giống cái bài trước thôi ha. Provider. Đó. Nó sẽ require cái Terraform và cái provider ha. Cái version. Đó. Và cái sử dụng cái provider của Amazon. Đó. Ở cái region là Singapore ha. Rồi mình sẽ copy cái này. Rồi copy dán ở đây ha. Đó, đã có file provider. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo file main. File này là file chứa những cái tài nguyên mình muốn nó tạo ra ở trên Amazon ha. Đó. Ví dụ ở đây mình sẽ muốn tạo ra một cái máy ảo EC2 ha. Đó. Thì để tạo ra cái máy ảo EC2 đầu tiên mình phải xác định được hai cái giá trị để mình khai báo ở trong cái file main này ha. Đó là cái giá trị AMI này và cái instant style ha. Đó. Thì hai cái giá trị này có ý nghĩa gì? Đó. Thì cái AMI này nó sẽ quyết định cái hệ điều hành và cái nội dung ổ đĩa ha. Đó. Ví dụ sử dụng Amazon Linux hay là Ubuntu hay là Windows Server. Đó. Còn Intentile này là cái loại gì? Đó. Ví dụ mình cái tài nguyên của cái máy ảo đó là bao nhiêu CPU, bao nhiêu RAM. Đó. Thì làm sao để lấy được hai cái giá trị này? Đó. Thì mình sẽ lên cái Amazon ha. Đó. Lên đây mình sẽ launch một cái instant. Đó. Rồi lúc này mình sẽ nhìn ha, ví dụ mình có chọn ở đây, ví dụ mình chọn cái tài nguyên của Amazon Linux. Đó, thì đây nó sẽ ra cho mình cái AMI ID. Đó ha. Đó, ví dụ mình chọn sử dụng gì. Đó. Đó, ví dụ này mình dùng chip Intel 1086. Đó, thì nó là cái ID này, ví dụ mình xài cái này. Đó. Nó hơi chậm ha. Rồi nếu mình chuyển qua xài cái này. Đó, thì ID nó khác ha. Đó. Tùy cái mình chọn.
Dạ, quan trọng mình chọn cái region nào ha. Ví dụ như khi ở một cái region khác thì cái ID này nó khác ha, nó mình ý. Rồi, cái này là cái ID mình cần giữ lấy lại ha, lấy. Đó. Và cái này là cái tay đó, cái T3 micro nè ha, hay là cái gì khác. Đó. Thì ở đây mình làm lab thì mình sử dụng cái free tier ha, thì mình sẽ chọn cái T3 micro này. Đó. Rồi mình nhớ ha, T3 micro cho cái instant style, còn cái AMI ID này ha, đó, mình lưu lại cái này. Đó. Rồi bây giờ mình bắt lại ha, mình không có tạo, mình chỉ vô đây mình lấy cái thông số này thôi, cái thông tin này thôi. Đó, mình bắt lại ha. Rồi mình khi đó mình đã có rồi, thì bây giờ đó, mình sẽ tạo file main đó, cái nội dung đó. Rồi đi xuống này là tên ha, đó là web. Rồi đó, sử dụng là gì, email là gì đó, thứ ba đó. Rồi mình đặt tên cho cái máy EC2 của mình, cái tên máy là Terraform Stay Lab ha. Đó, đặt tên là cái tắt cái name. Bây giờ mình sẽ copy đi này, mình tạo ra cái file main. Rồi copy này. Rồi lúc này mình đã có hai file ha, một file main, một file provider. Tiếp theo mình sẽ chạy edit đó, để nó download provider về ha. Rồi. Rồi sau đó mình chạy validate luôn ha. Okay. Rồi thành công. Tiếp theo bây giờ mình sẽ chạy cái file này đó, để nó xem coi có những cái thay đổi gì giữa trước và sau đó. Rồi bấm đây, ở đây mình xem file nè. Đó, hiện tại là nó tạo ra thêm một ẩn ha, Terraform, và nó tạo thêm một cái file log ở đây đó. Rồi bây giờ mình sẽ chạy cái file này. Lúc này nó sẽ tạo thêm một cái file là tflan này ha, nó chứa những nội dung thay đổi đó. Ví dụ như nếu như mình triển khai cái file main này thì nó sẽ làm gì đó. Nếu mình triển khai cái file main thì nó sẽ tạo ra một cái AWS instance web ha, và nó sẽ có những thông tin này đó, chứa những thông tin này đó. Ok, plan là tạo thêm, không có thay đổi, không có xóa gì hết. Nó lưu ý cái chỗ này ha, nó trả về rồi nó sẽ xem vô cái file tf plan đó. Đó. Đó, file này ha. Đó. File này nó sẽ chứa những cái thông tin này, nó chứa y chang những cái này. Rồi sau đó mình sẽ chạy apply dựa trên cái file này ha, nó lấy thông tin ở trong cái file này để nó triển khai. Rồi nó hỏi thì mình nhập yes vô ha. Rồi đây nó hỏi như là nó tạo luôn cho mình rồi, nó hỏi rồi tạo mới một cái. Rồi bây giờ mình quay lên Amazon, rồi mình vô instant đó, nó đã tạo ra đó cái tag name lúc nãy là mình khai báo trong cái main đó, là cái tag name này ha. Đó. Nó sử dụng T3 Hero chưa ok ha. Đó.
đây AMI ID. Ok, rồi tiếp theo rồi bây giờ lúc này mình sẽ thấy nó sẽ tạo ra thêm một cái file nữa là file stay. Đó, file này ha, file stay. Đó. Bây giờ mình sẽ xem nội dung file này ha, chứ cái gì. Rồi bây giờ mình clear cho nó trống. Đó. Rồi file stay này là nó chứa cái nội dung của tài nguyên nó tạo ra ha. Đó, nó tạo ra nó có gì, có private IP là gì. Đó, tại vì đây mình xem ở trên cái giao diện đồ họa. Đó, thì ở đây mình có thể xem cái file stay này, nó sẽ chứa thông tin của cái tài nguyên mình tạo ra ha. Đó. Đó. Nó chứa những tài nguyên và trạng thái hiện tại của chúng. Đó. Rồi nó dùng để làm gì. Đó. Thì nó sẽ giúp cho chúng ta biết là cái tài nguyên nào đang tồn tại. Rồi nó sẽ ví dụ sau này mình thay đổi cái file main. Đó. Ví dụ ở đây mình thay đổi cái file main, ví dụ ha, ví dụ mình thay đổi cái file main là main. Rồi ví dụ mình thay đổi cái tag name này đi. Đó. V2, đúng chưa. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ chạy lại cái file plan. Đấy. Plan 261. Đó. Rồi lúc này nó sẽ dựa vô để nó biết là mình đang thay đổi cái gì ha. Đó. Đó, nó sẽ làm gì, nó sẽ mình sẽ xem cái này ha, cái này gọi là cái ví dụ dấu cộng, dấu trừ và dấu ngã là ý nghĩa gì á. Ví dụ ở đây dấu ngã có nghĩa là nó đang update, chứ không phải nó xóa cái EC2 mà nó tạo mới lại, mà nó đang update, nó nghĩa là nó chỉ modify thôi, nó sẽ rename cái tên thôi, chứ nó không phải nó xóa cái EC2 mình tạo mới lại ha. Đó. Đó, thì nó làm gì đó, nó sẽ dựa vô cái file state để nó biết được là cái giữa cái trước và cái sau nó có những cái thay đổi gì ha. Đó, nó so sánh. Đó. Giúp mình không có tạo đúp cái result ha. Nếu mình xóa cái file này thì sao. Đó, nếu mình xóa thì nó làm cho Terraform bị giống như bị mất trí nhớ ha. Đó, khi mình chạy plan thì nó sẽ nghĩ là chưa có tồn tại cái tài nguyên đó và mình muốn tạo mới. Đó, mà trong khi ở trên đây đã có sẵn cái tài nguyên đó rồi. Đó, ví dụ đây trên đây đã có sẵn cái EC2 này rồi. Đó, mà mình chạy lại nữa thì nó sẽ bị đúp cái tài nguyên. Đó, có thể nó sẽ báo lỗi. Đó. Như vậy là cái file này nó rất là quan trọng ha. Ví dụ bây giờ mình đã đây rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình apply thử ha. Apply là bây giờ 263 là mình chạy cái lệnh apply. Đó. Rồi thì lúc này mình sẽ thấy là nó sẽ tạo ra thêm một cái file backup nữa. Đó. Thì cái file backup này là cái file mà nó chứa cái tài nguyên mà trước đó mình chưa có đổi tên, còn cái file này là cái file mới, là cái current hiện tại, rồi mình đã đổi sang là version 2. Đó. Cái máy EC2 mình đã chuyển thành ở đây hiện tại đang là lab chưa có version 2. Hồi nãy mình sửa cái file main, mình thêm cái V2 ở đây thì bây giờ nó sẽ rename lại ha. Đó, thấy không, nó đã rename lại, nó thêm cái V2 vào đây ha. Đó. Và đồng thời nó sẽ tạo ra một cái version đó là backup. Đó.
để mình có thể quản lý được cái tài nguyên của mình ha, trước và sau có những thay đổi gì. Còn nếu mình dùng cái AWS Command Line thì mình không có thể quản lý được cái function. Ok ha. Rồi như vậy mình có thể thấy là cái file này rất là quan trọng, không thể xóa và cũng không thể chỉnh sửa bậy bạ cái file này bằng tay ha. Thì nếu như giờ cái file này nó lưu ở trên cái máy của một bạn dev thôi, thì những bạn còn lại trong team thì sẽ không có quản lý được ha. Thì lúc này mình cần kiếm một cái chỗ dùng chung, một cái storage chung để những cái bạn khác để share, có thể lấy được, có thể đồng nhất được trong team xài chung với nhau, nó không bị conflict ha. Và thứ hai là nó sẽ an toàn. Ví dụ như ổ cứng trên cái máy này bị chết hay như thế nào đó thì sẽ bị hư ha, sẽ mất cái file này. Thì đồng thời cái file này mình sẽ đẩy nó lên trên S3 ha, mình sẽ tạo một cái bucket trên đó. Thì mình sẽ lưu cái file này lên S3 và những cái bạn khác có thể lấy được cái file này về ha. Chứ mình sẽ không lưu lên trên local, trừ khi nào là mình ở đây mình có một mình độc quyền, mình không có sử dụng team, mình không có chia sẻ với ai thì mình có thể sử dụng trên local ha. Còn không mình nên đẩy lên F3. Rồi bây giờ các bước mình sẽ đẩy lên F3, nó sẽ nằm trong đây, local state và remote state nè. Thì mặc định nó sẽ nằm trong local ha. Bây giờ mình sẽ đẩy lên trên S3 để team cùng dùng, tránh bị conflict, tại vì file này nó nhạy cảm ha. Rồi ok, và khi mình push lên trên GitHub mình cũng sẽ ignore nó ra ha, mình sẽ không đẩy lên trên GitHub lưu cái file này trên đó ha, mình chỉ lưu cái file này ở trên cái S3 thôi. Rồi mình thử mình liệt kê cái tài nguyên trong cái file này ha. Mình đi trống dễ nhìn. Đó, trong cái này nó đang chứa cái tài nguyên dịch vụ instance web ha. Rồi mình có thể xem chi tiết cái tài nguyên đó. Rồi đây là tài nguyên và cái hiện tại của nó ha, cái trạng thái hiện tại của nó. Ví dụ cái file plan ban đầu nó cũng có cái private IP, nhưng mà lúc đó là unknown ha, tại vì mình chưa apply. Thì sau khi apply rồi thì cái byte state này nó sẽ lưu cái IP trả về của cái tài nguyên của mình ha. Đó, đây là tài nguyên của mình. Đó, nằm trong cái file state ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo cái bucket để trên S3 để lưu cái state này. Giờ mình sẽ array nó lên. Rồi thì cái bài lớp trước mình cũng có biết là cái bucket thì cái tên nó phải là duy nhất trên global luôn ha. Đó, thì bây giờ mình sẽ sử dụng một cái biến là thêm cái det vô, thì đó và cái %s này vô để là coi như nó là duy nhất ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ chạy câu lệnh này. Rồi ok, nó đã trả về cho mình cái này ha. Đó, ví dụ cái bài lab mình làm trước đó cái đuôi nó khác, nó dựa trên cái phần .net này nó ra khác ha, thì của mình vậy lại đang là khác nè. Bây giờ mình sẽ copy lại cái này. Rồi mình mở Notepad lên ha. Rồi mình sẽ dán đỡ đây. Đó. Đó. Đây là cái biến, cái key. Đây là cái key nè. Đó, còn này là cái value, key value ha. Ok. Rồi. Rồi, bây giờ mình sẽ tạo cái bucket. Đây là lệnh tạo bucket ha. Và mình cần phải thay cái biến này, cái giá trị này. Ok chưa? Đó.
bây giờ mình chạy cái này ha. Rồi như vậy là trong cái mình đã tạo ra một cái biến môi trường có sẵn này rồi ha. Thì giờ mình cứ cần một là mình chạy qua lệnh này thì nó sẽ tự động nó lấy cái giá trị này nó bỏ vô cho mình luôn. Đó. Hai là mình có thể thay cái này bằng trực tiếp bằng cái giá trị này vô giống như cái lệnh này. Đó cũng được ha. Đó. Thì giờ ở đây mình sẽ chạy luôn cái lệnh này, tại vì mình đã export ra rồi, nó đã tạo một cái biến môi trường có sẵn cái giá trị đúng rồi ha. Này, bây giờ mình sẽ chạy luôn. Đó. Bây giờ mình sẽ lên cái S3 này mình gõ thử ha. Rồi, mặc định nó đã tạo ra một cái private bucket cho mình. Đó. Đây. Ok, nó đã tạo ra cho mình rồi ha. Rồi. Tiếp theo. Rồi bây giờ mình sẽ cần bật cái chức năng là version lên. Đó. Để mỗi khi mà mình triển khai cái gì mới thì nó giống như là ở trên cái local nó tạo ra cái file .backup. Đó. Thì ở trên S3 nó sẽ tạo ra cái version để mình quản lý được mình đã thay đổi gì. Đó. Thì mình sẽ cần chạy cái lệnh này. Đó. Rồi, mình sẽ nhờ cái ChatGPT nó chỉnh lại cái lệnh nha, nhiều khi nó bị nhảy dòng hay gì đó. Rồi, mình enable cái version lên. Ok. Rồi, bây giờ mình sẽ tạo cái file backend. Đó. Là cái file dùng để lưu cái nơi cấu hình nơi lưu một cái state ha. Đó. Đây, mình sẽ tạo ra như này. Rồi, copy. Rồi, ChatGPT. Ok. Rồi, mình đã có file backend. Đây ha. Đó, là mình đẩy lên đó. Rồi bây giờ mình cần re-init lại ha, để nó migrate cái file lên. Rồi, mình sẽ re-init lại. Rồi, nó hỏi mình có muốn copy lên không ha. Mình chọn yes. Rồi, kiểm tra state trên S3. Rồi, ở đây mình lưu ý cái key đó, cái báo này ha. Đó, mình sẽ có một cái folder tên là Stay Lab. Đó, ví dụ đây mình lên trên đây. Rồi mình bấm vô đây, mình sẽ thêm một cái folder đó, tên là Stay Lab. Đó, trong cái folder này mới chứa cái file stay của mình ha. Đó. Bấm vô đây, version, tab version. Đó, hiện tại là chỉ có một cái thôi. Đó. Rồi có thể không dùng chế độ đồ họa, mình có thể sử dụng command line để mình check cũng được ha. Đó, mình dùng cột lệnh này. Đó, đó ha. Rồi, bây giờ để xác nhận là Terraform nó đang dùng cái remote stay, thì ở đây mình có thể mình xóa đi ha, mình xóa cái stay ở trên trên local đi. Đó, bây giờ mình sẽ xóa hai cái file này đi ha. Rồi, rm-rf terraform fstay. Rồi,
mình đã xóa đi 2 file đó rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng lệnh này. Nếu mà nó trả về kết quả này thì có nghĩa là nó đã đang sử dụng remote rồi ha. Đó, như vậy là mình đã migrate cái file report, cái file state lên trên S3 thành công. Đó, nó đã trả về, nó đã kiểm tra, nó thấy được cái nội dung của cái file state trả về, nó chứa cái tài nguyên này ha. Đó là ok. Đó, ví dụ mình có thể chạy thêm cái lệnh để mình show cái tài nguyên. Đâu rồi, đây ví dụ lệnh 276 nè, mình show cái tài nguyên trong cái file state ha, 276. Đó, ok. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra coi nó có tạo ra một cái function hay không ha. Thì giờ mình sẽ sửa được file main. Rồi bây giờ mình sửa thành V3 đi ha, V3 luôn. Rồi Terraform len gọi out cái gì đó ha. Đó, ví dụ mình có thể sử dụng history để mình sử dụng những câu lệnh trước đó để chạy cho nó nhanh ha. Đó, tại vì mình gõ lại. Đó, ví dụ đây, đó, mình sử dụng Terraform plan nè, sau đó apply là 261 263 ha. Rồi 261. Đó, nó có những thay đổi gì? Đó, nó sẽ sửa thành V3, ok ha. Rồi mình sẽ chạy 263 rồi để apply. Đó. Rồi nó đã modify file thành công ha, complete. Đó, giờ mình sẽ lên trên đây, mình sẽ refresh lại ha, mình sẽ đó, mình thấy không, nó sẽ tạo ra hai cái version. Đó, cái current, cái hiện tại, đây là cái cũ. Đó, đây là cái cũ ha. Đó. Mình bấm vô thử ha. Rồi mình ra qua cái EC2, mình coi coi nó đổi tên là V3 chưa ha. Rồi nó đã chuyển thành V3 đúng rồi ha. Đó, giờ nó đã tạo ra cái version. Còn ở trên local mình đã không còn thấy cái state nữa ha. Đó. Rồi mình đã thay đổi rồi nè, ok. Đó, đây là những ký hiệu mà nãy mình có nói ha. Nó dấu ngã, cộng dấu trừ là gì ha. Nó dấu ngã là update, có nghĩa là nó sẽ không xóa cái máy, không có xóa cái tài nguyên mà nó để tạo mới lại, mà nó chỉ update thôi, nó sửa thôi. Còn nếu mình thấy dấu cộng, dấu trừ, ví dụ dấu cộng là relay, dấu trừ nghĩa là destroy ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ chạy lệnh này để nó xóa tất cả các tài nguyên của mình đi ha, để mình đỡ tốn tiền. Mình chạy lệnh này. Rồi rồi sau đó mình sẽ manual mình xóa cái S3 của mình ha. Mình có thể dùng câu lệnh, hoặc là mình có thể thêm mình trên giao diện đồ họa control để mình xóa S3, hoặc là để mình sử dụng câu lệnh để mình xóa. Rồi ở đây mình có hai cái bước để mình xóa cái S3 duplicate ha. Thì các bạn có thể sử dụng câu lệnh này. Đó. Thì mình thay cái biến môi trường này thành cái biến này mình luôn đây ha. Đó. Rồi bây giờ mình có thể mình copy cái này. Rồi mình sẽ nhập ChatGPT. Giờ mình kêu nó thay cái này, đúng chưa? Rồi
file bookit. Này, đúng chưa? Bookit. Ok. Rồi kiểm tra đúng không nha. 5759. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ copy cái này. Ở đây mình thấy là cái này các bạn đã báo tới bên đây nè. Mình chưa yes ha. Đó, cái ký hiệu trừ nghĩa là xóa nè. Mình yes ở đây ha. Nó hỏi confirm á. Ok. Rồi, nó đang từ bên này ha. Nó đang hủy. Rồi, ok. Rồi ở đây mình refresh lại ha. Đó, nó đang từ bên này rồi. Rồi, nhưng mà cái S3 này vẫn còn ha. S3 thì vẫn còn. Đó, cái S3 của kịch vẫn còn ha. Bây giờ mình sẽ xóa luôn cái S3 này. Mình câu lệnh này ha. Rồi, mình vào đây mình kiểm tra. Rồi, nó đã xóa sạch ha. Đó. Giờ coi như mình đỡ tốn tiền. Đó. Rồi, cái file log này sau khi mình chạy init mình thấy nó xuất hiện cái file log này ha. Thì cái file log này dùng để khóa cái version provider đó, mà Terraform đã tải về đó. Để đảm bảo mọi người cùng sử dụng cái version provider ha. Đó. Rồi sau cái bài này thì mình đã hiểu chức năng của cái file provider TF làm gì ha. Đó. Cái file main làm gì, cái file backend làm gì ha. Đó. Và cái thư mục ẩn Terraform đó. Và cái file log này chức năng làm gì đó. Coi như sau cái bài lab này mình đã biết được cái chức năng đó. Thì trong đây là cái ba cái file chính này ha, file provider đó, để mình thông báo là mình sử dụng cái provider của Amazon hay là của Google hay là của Azure đó, và sẽ thông báo cái require cái version cần phải sử dụng đó. Và cái file main này là cái file khai báo cái tài nguyên mình muốn tạo ra ở trên AWS ha. Còn cái file backend là cái file mình khai báo nơi lưu cái file state đó. Đó là cái nội dung cái bài lab vừa rồi đó. Đây là những câu lệnh quan trọng ha. Đó. Rồi, như sau bài lab này mình sẽ thắc mắc là vậy thì cái tài nguyên S3 này thay vì mình phải tạo bằng tay thủ công thì mình có thể tạo nó ở trong cái file main được hay không. Đó. Thì quay lại vấn đề là cái mình đang cần một cái nơi lưu cái state thì mình không thể nào mình tạo cái S3 này ở trong cái file main được nha. Nó sẽ quay lại cái bài toán là trứng gà với lại con gà cái nào có trước, đúng không? Đó. Thì thực tế là mình không thể nào sử dụng cái S3 này mình tạo ở trong cái main được. Đó. Vậy thì trong thực tế thì mình sẽ có cái ba cách. Đó. Thì cách đầu tiên là mình sẽ phổ biến nhất là mình tạo cái bootstrap ha, nghĩa là mình tạo một cái dự án đó, dự án riêng dành cho cái S3 đó, để mình chứa cái nơi lưu cái file state đó. Đó, tại vì cái thực tế cái file state này hầu như là mình không có xóa
sau khi mình triển khai các dự án ha. Mình cần phải lưu lại cái version của iStay. Còn trong cái bài lab mình thì mình để tránh bị tốn tiền thì mình sau mỗi bài lab mình mới xóa nó thôi ha. Còn thực tế thì mình không có xóa cái stay. Thành ra mình sẽ tạo ra một cái dự án riêng để mình lưu cái stay trên đó. Ví dụ tạo cái bootstrap, mình chứa các backend, mình khóa cái stay trên đó. Rồi mình sẽ có những cái từ mục khác chứa cái dự án về dev, về tracing, về production gì đó. Hoặc là mình có thể giống như cái cách mình nãy giờ mình làm là mình tạo thủ công ha. Hoặc là mình tạo xong cái mình ray lên giống như hồi nãy mình làm. Rồi ok, mình sẽ qua cái phần tiếp theo liên quan tới biến và cái phần mà in ra ha. Thì biến với lại bút là gì ha. Thì đây mình để ý nè. Đó, ví dụ mình cache cái file main này ra. Rồi thấy ví dụ như mình muốn thay đổi cái instance type này, hoặc là mình muốn thay đổi cái name này, thì mình phải sửa trực tiếp trong cái file này ha. Hoặc là mình muốn thay đổi các giá trị trong cái file provider, thì mình phải vô đây mình sửa trực tiếp. Thì bây giờ có cách nào là mình sử dụng cái biến để mình chỉ cần sửa cái giá trị của biến đó thì nó sẽ cập nhật khi mà mình chạy apply thì nó sẽ tự động lấy cái biến đó, giá trị của biến đó nó sẽ phân phối vô trong từng cái file này ha. Đó. Thì mình sẽ dễ dàng mình quản lý hơn ha, thay vì mình phải mở từng file ra thì bây giờ mình chỉ cần mở một cái file duy nhất ra, mình chỉnh sửa cái giá trị của cái biến đó thì tự nhiên khi mình chạy apply cái hệ thống Terraform nó sẽ tự động nó phân phối vô cho mình ha. Đó. Còn output là mình muốn in ra cái màn hình, ví dụ sau khi mình chạy apply xong nó sẽ in ra cái màn hình cho mình những cái giá trị quan trọng, ví dụ như là cái máy ảo đó, EC2 đó có IP là bao nhiêu, có xài cái subnet gì, ví dụ vậy ha, DNS gì đó, những giá trị quan trọng mình muốn in ra màn hình để mình có thể mình lưu lại vô document đó. Rồi đó là nội dung của cái bài lab kế tiếp này ha. Đó nghĩa là mình không hack code đó, mình sẽ dùng cái biến thì nó sẽ tốt hơn ha. Đó. Rồi mình sẽ vô bài lab luôn cho nó nhanh. Rồi với bài lab này mình sẽ không lưu cái stay lên trên S3 nữa, mình sẽ lưu cho local ha, cho nó lẹ, đỡ tốn tiền. Đó. Rồi bây giờ cái cấu trúc thư mục này sau khi mình làm xong bài lab này thì mình sẽ có thêm cái file là variable, cái file va này và cái boot, cái version đó, mình sẽ thêm được nội dung của 4 cái file này, ý nghĩa nó dùng làm gì ha. Rồi ok, mình sẽ tạo ra một cái folder dự án mới nó liên quan tới cái va, cái biến. Rồi mình tạo ra ha. Rồi giờ mình sẽ cd vô đó luôn đó, tắt này đi. Rồi mình sẽ tạo ra cái file version để khai báo cái version của Terraform và cái provider để đảm bảo mọi người sử dụng đúng cái version ha. Rồi mình sẽ tạo ra cái file version, đó là ý nghĩa của cái file version ha. Đó, mình require cái Terraform sử dụng version từ 1.5 trở lên, provider sử dụng trên 6 ha. Đó. Rồi mình sẽ qua đây dán vô. Rồi, copy. Rồi hiện tại là thư mục đang rỗng ha. Đó.
sẽ tạo ra cái file version trước. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo ra cái file provider ha. Đó. Rồi copy. Rồi tại vì cái file provider trước đó, cái bài đáp trước mình đã hack code, mình ghi cái region là gì, là cái AB 6S1 đó là tương ứng với Singapore. Thì ở đây mình sẽ dùng cái biến, ví dụ sau này mình muốn đổi cái vùng đó như đi qua nơi khác thì mình chỉ cần khai báo cái giá trị cho cái biến này thành qua, ví dụ qua bên Virginia hay gì đó ha, hoặc là Hồng Kông gì đó, đó là mình chỉ cần khai báo giá trị mình đổi thôi. Đó thì đây mình sử dụng biến nè. Rồi lúc này mình đã có một cái file provider ha. Rồi tiếp theo, rồi mình lưu ý cái tên biến ha. Tên biến là va.aws gạch dưới region, đó là cái này là cái tên biến đó. Đó. Rồi bây giờ mình phải khai báo cái tên biến, những cái tên biến mà mình sử dụng ở trong cái dự án này ha. Ví dụ ở đây mình sẽ khai báo ra 4 cái tên biến đó. Cái biến thứ nhất là AWS gạch dưới region ha, nó có cái kiểu dữ liệu là string đó. Cái biến kế tiếp là instant gạch dưới type, kiểu chuyên luôn ha. Đó và cái biến AMI đó, ví dụ vậy. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra cái file khai báo tên biến ha. Tên biến và kiểu dữ liệu đó. Cái file này là ý nghĩa của nó là khai báo cái tên biến và kiểu dữ liệu của cái biến đó, đó. Kiểu chuỗi, kiểu số hay kiểu gì đó ha. Đó. Rồi đây. Rồi lúc này mình đã có cái file variable khai báo biến. Rồi bây giờ tiếp theo mình phải cần có một cái file mình gán cái giá trị đó cho cái biến này đó. Là để sau này là ví dụ mình cần thay đổi giá trị thì mình cần chỉnh một cái biến, một cái file duy nhất đó thôi. Rồi bây giờ mình sẽ tạo qua cái file Terraform và này là chứa giá trị của cái biến. Nó ví dụ đây đó, mình khai báo cái biến region này có chứa giá trị là AB 6S này ở Singapore nè ha. Đó ví dụ sau này mình chỉ cần sửa cái file này, sau đó mình chạy apply lại là coi như là mình triển khai một cái mới ha. Đó. Rồi ví dụ mình dán vô đây. Rồi copy. Đó lúc này mình đã có cái file chứa giá trị của cái biến. Đó. Rồi tiếp theo mình tạo cái file main. Đó. Như file main trước đây là mình phải ghi hash code ra chính xác cái ID là bao nhiêu, cái instance là T3 gì đó ha. Đó. Rồi cái đặt tên của cái máy ảo EC2 đó là tên gì, thì đây mình sẽ chuyển qua mình sử dụng biến hết ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái file main. Rồi copy. Rồi mình đã có file main chứa tài nguyên mình muốn tạo ra. Đó. Rồi mình sẽ tạo ra cái file output nữa, là nó in ra cái màn hình. Ví dụ mình muốn in ra cái public IP là bao nhiêu, cái DNS là gì. Đó thì giờ làm sao mình biết cái value này là chấm cái gì ha. Đó thì thông thường thì mình sẽ chạy cái file plan, câu lệnh plan trước ha. Đó. Rồi ví dụ bây giờ mình không biết đi thì giờ mình sẽ chạy init ha. Đó, mình sẽ chạy cái Terraform init. Rồi mình sẽ chạy Terraform init, mình sẽ chạy cái file output sau ha. Rồi init.
Rồi validate ha. Đó. Và chạy định plan. Rồi. Rồi mình sẽ chạy định plan ha. Plan. Đó. Đây, ví dụ lát nữa mình muốn sau khi mình triển khai cái tài nguyên, mình muốn biết cái IP của nó bao nhiêu, đó, thì mình sẽ dựa vô cái này ha, ví dụ chấm cái gì đó. Đó. Đó, mình muốn nó ra cho mình cái gì, ví dụ ra cái private IP bao nhiêu, public IP bao nhiêu. Đó, giống như bên đây thì lúc đó trong cái file output, đó, cái file output mình sẽ khai báo ha, ví dụ nè, public gạch dưới IP, đây mình thấy nè, public gạch dưới IP ha, là chấm cái public gạch dưới IP đây ha. Đó. Đó, khi giờ mình muốn in ra DNS như là DNS ha, public gạch dưới DNS. Đó, mình kiếm trong đây. Đó. Đây, public dưới DNS. Đó, hiện tại là mình chưa triển khai tài nguyên thì đây là nó báo là nó không biết ha, nó chỉ hiện ra sau khi mình đã triển khai rồi. Đó, ví dụ đây mình muốn nó in ra cái gì cho mình. Đó. Rồi, ok. Rồi ví dụ mình tạo cái này, lúc này mình mới tạo nè. Đó. Rồi, copy, dán vô. Rồi mình đã có file output ha, output đây. Đó là output, lát nữa nó sẽ in ra bằng ba cái giá trị, cái instant ID, cái public IP và cái DNS ha. Rồi tiếp theo, rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình apply. Hoặc là mình có thể show, thì show này ra thì giống như là nó y chang cái này thôi. Ví dụ mình lỡ mình clear cái màn hình, ví dụ đây mình lỡ mình clear cái màn hình này. Mình không biết là những cái gì mình muốn nó lấy ra. Đó, thì mình sẽ chạy lệnh này ha. Đó, để nó show lại cho mình cái màn hình hồi nãy. Đó. Đó, những cái giá trị này nè, nó lưu vô trong cái file tflan đó. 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 Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ apply cái file này. Rồi quay lại EC2 ha. Rồi, mình vô giống instance. Rồi. Cái này là cái cũ nè. Đó. Rồi cái mới nó tạo ra nè. Đó. Đó, nó tạo ra rồi ha. Ở trên Amazon mình thấy có rồi nè. Đó. Rồi lúc này mình muốn xem cái output. Đó. Rồi mình đợi chút xíu ha, nó chưa có lấy về. Đợi chút. Tại vì nó chưa init xong ha, đợi nó init xong, nó health check rồi thì lúc đó nó mới có cái giá trị nó trả về cho mình ha. Giờ đợi chút thôi. Rồi. Được có luôn.
Rồi, ok, cái máy ảo này nó đã tạo ra xong rồi ha. Rồi, nó pass cái check rồi. Bây giờ mình kiểm tra lại thử xem cái output nó có chưa ha. Rồi, ok, rồi nó ra nè ha. Giờ tra lại output. Đó, nó đã in lại cho mình ha. Đó. DNS IP. Đó, ok. Rồi, giả sử bây giờ mình muốn đổi cái tên của cái máy ảo này ha. Đó. Tại vì giống như vậy, cái lần trước là mình làm gì? Là mình phải sửa cái file main đúng không? Thì giờ mình chỉ cần sửa cái file file này thôi ha. Rồi bây giờ mình tự mình sửa nè. Rồi, mình sẽ sửa cái nội dung cái file này ha. File này. Rồi, quy. Đó. Rồi, mình chỉ cần sửa giá trị của cái biến này ha, biến instant name. Đó. V2. Rồi, mình lưu lại ha. Rồi, ok. Rồi, mình cũng chạy lại thôi. Chạy lại blend, chạy lại apply. Đó, giờ mình xuất ra cái file kia ha, output, cái phần out á. Đây, 319. Và apply 324. Rồi, 319. Rồi, nó sẽ sửa ha. Rồi, ok, 324. Rồi, đó, nó output in ra luôn nè. Đó. Rồi. Rồi, nó tạo ra các file backup cho mình ha, là state backup. Đó, là chứa cái thay đổi ha. Rồi, coi thử đổi V2 chưa ha. Rồi, qua lab nè, V2. Ok rồi ha. Đó. Rồi, thì trước khi deploy nó xóa nó thì mình tham khảo thêm cách truyền cái biến vô ha. Đó. Thì hồi nãy là mình truyền biến bằng cách là mình sửa cái file này rồi ha. Đó. Thì bây giờ thay vì mình đó thì mình có thể sử dụng câu lệnh command line luôn, mình chuyển biến trực tiếp ở đây. Đó. Hoặc là mình có thể mình export ra một cái biến môi trường ha. Đó. Ví dụ ở đây ha, là ở đây mình sửa cái gì, cắt lại thử nha, cắt lại thử cái file transform. Rồi, mình đang cần sửa cái này đúng không? Mình đang cần sửa cái instant name đặt dưới name. Đó. Chứ không phải là instant type ha, mình phải cần sửa cái này. Đó. Rồi, ví dụ mình dùng command line nè, notepad đi. Rồi, mình sẽ sửa cái này. Đúng không? Mình sẽ sửa instant.name với giá trị là bây giờ mình sửa thành V3 đi ha. Instant.name. Instant.name. Rồi, sửa instant.name. Đây, mình sửa cái này ha. Instant.name. Rồi. Cái này đi. Rồi, mình sẽ thế vô đây ha, copy này, mình sửa thành V3 luôn nè. V3 copy đây. Rồi, mình sửa đây ha, đây vô đây.
Rồi giờ ChatGPT nó format lại cho mình này ha, cho nó chính xác. Rồi copy. Rồi kiểm tra thử cái nó đổi thành V3 chưa ha. V3 đó, ra đổi thành V3 nè đó. Rồi như vậy là ở đây mình có 3 cách mình truyền tham số vô. Một cách là sửa file này giống hồi nãy mình làm, một cách chỉnh lại bằng command line luôn, rồi mình sử dụng biến môi trường ha, đánh cách như vậy ha. Đó. Rồi ngoài ra có thể khai báo một cái giá trị default trong cái file mà khai báo cái tên biến và cái kiểu chuỗi cái kiểu dữ liệu mình có thể thêm vô cái là default bằng gì đó, để ví dụ như là mình trong trường hợp sẽ có những trường hợp xảy ra như thế này. Nếu trong cái file telephone.va này nó không có giá trị thì nó sẽ sử dụng cái giá trị default này khi mình apply đó. Còn nếu trong cái file default, nếu mà không có default và không có khai giá trị trong telephone.va thì telephone nó sẽ hỏi mình ha. Ví dụ như là trong cái file va này không có cái default luôn, và trong cái file telephone.va kia cũng không khai báo giá trị, thì khi mình chạy apply nó sẽ bắt mình điền giá trị vô ha. Đó. Rồi nếu mà trong cái file telephone.va có giá trị mà ta đè tham số bằng lệnh này thì nó sẽ ưu tiên command line đó. Ví dụ giống như mình vừa chạy thử nè đó, trong cái file kia thì nó đang là V2 nhưng mà mình đè bằng cái command line vô thì nó sẽ vẫn hiểu là của command line nó sẽ ưu tiên hơn ha. Đó là đây là cái thứ tự ưu tiên. Ưu tiên nhất là sử dụng command line, ưu tiên kế tiếp là file va ha, thấp nhất là sử dụng cái default phi lưu. Rồi ngoài ra thì ví dụ mình đặt một cái file va telephone.va ở một cái đường dẫn khác thì mình có thể chỉ định cái file đó bằng cái câu lệnh này luôn ha. Đó rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ chạy cái file lệnh destroy đây ha, để nó xóa đi, nó tốn tiền mình. Rồi mình sẽ xóa nè. Rồi vậy là sau cái bài lab này mình đã hiểu thêm được chức năng của các file ha. Đó, chức năng của mấy file đây. Rồi sau bài lab thì mình đã hiểu được chức năng của cái file variable, cái file telephone.va, cái file output và cái file version ha. Đó, mình đã hiểu thêm được cách mình truyền biến vô và in ra những cái giá trị mà quan trọng mà nó show ra màn hình ha, thông qua cái output. Rồi mình sẽ hẹn các bạn ở cái bài lab kế tiếp và mình sẽ tìm hiểu về module ha. Đó, mình sẽ đi theo cái này, cái sườn này. Đó mình sẽ tìm hiểu tiếp theo, mình sẽ tìm hiểu về module đó ở cái bài video kế tiếp ha, để tránh nó bị dài quá. Rồi hẹn các bạn ở cái bài lab kế tiếp. Bye bye.